And we're going to look at the liquids. That's fairly fast. That's blood. Bây giờ qua phần chất lỏng thì chúng ta sẽ đi nhanh. Đầu tiên là máu. Just to remind, the blue portions, they are the veins. They contain the blood that's returning back to the heart because it has, how to say that, it has shared its oxygen, or it has given its oxygen to the body. And the red tubes, they are fully oxygenated blood that is traveling towards the body to provide oxygen. Ở đây thì chúng ta thấy là cái hệ thống mạch máu nó chia ra hai màu ha. Hệ thống màu xanh á, tức là cả cái tĩnh mạch, nó đưa những cái máu đưa là máu là không oxygen nữa, vì nó đã truyền oxygen cho các cơ quan, các tế bào trong cơ thể, và nó đưa trở về lại tim. Vào cái hệ thống màu đỏ là hệ thống động mạch, nó đưa những máu mà đã có oxygen và đưa đi đến để nuôi các tế bào trong cơ thể. This is sweat. Đây là mồ hôi. I have here quite a few links. So I have to share them with you. Then this is called grease. Đây là mỡ nhờn á. Chất nhờn. Then you see tears. Nước mắt. This is saliva. Nước miếng. This one is bile. Đây là mật. Bile is a fluid that is made and released by the liver and stored in the gallbladder. It helps with digestion. It breaks down fats into fatty acids, which can be taken into the body by the digestive tract. Mật là những cái chất lỏng, nó được tạo ra từ gan và nó được chứa ở trong túi mật, và nó giúp cho cơ thể có thể tiêu hóa, giúp cho hệ thống tiêu hóa. Then we have the oil of the joints. Tiếp theo là chúng ta có nước gọi là cái nước nhờn ở khớp xương. I have there sometimes Burmese translation, so you can ignore that. Now this is mucus, not phlegm. Mucus is different from phlegm. Ở đây là nước mũi. Nước mũi thì nó khác với đàm. And you have pus. Mũ. This is pus with an ingrown hair. Đây là cái mũ mà nó mọc lên từ đi đầu mà sẽ lông. Urine. Đây là nước tiểu. So I need to share with you. So these liquids, basically any liquids that you know that are there in the body, you can contemplate on their impermanence and unreliability. Và tất cả những cái chất lỏng nào mà chúng ta có thể thấy được ở trên cơ thể thì chúng ta đều quán rằng nó là vô thường, nó cũng không có gì để mà chúng ta có thể nương tựa. The point of observing disgusting nature of the body is to remove attachment of people who are infatuated with it. Mục đích của cái việc quán bất tịnh của thân là giúp cho chúng ta loại trừ được cái tâm tham ái, tham đắm đối với cái thân xác. So let's recapitulate the liquids again. It's blood, sweat. This was grease, right? Grease. So it's blood, sweat, grease, tears, saliva, bile. Yeah. Yes. Then oil of the joy.
Ok, ở đây bây giờ ngài muốn là mình tổng kết lại, thống kê lại là mình có trên cơ thể của mình là còn có máu, mồ hôi, chất nhờn, nước mắt, nước miếng, mật. Then the body, yes, and then the oil of the joints, snot, this mucus, right? Mucus, pus, and urine. Tiếp theo đó là mình có là nước nước chất nhờn ở khớp xương, rồi nước mũi, mũ và nước tiểu. Okay, there are some things that we already mentioned which are also liquids, and that is, for example, fat. Fat is considered by the Buddha as liquid, although we went through it in the layers. But you can, when you're considering liquids, you can take fat again because it's liquid. Một phần nữa cũng thuộc về chất lỏng, đó là mỡ. Mặc dù đó là khi mà mình quán về các cái lớp ở trên cơ thể đó thì mình đã có sau lớp cơ mình có nói tới lớp mỡ rồi, nhưng mà khi mà vào cái phần mà quán chất lỏng đó thì mình cũng có thể nhắc tới mỡ nữa. This is the cerebral cortex with its gray matter. Note that teenagers and younger people, they also have white matter. White matter is what will become gray matter later. So this gray matter makes up the cerebral cortex. Và đây chính là cái vùng vỏ não. Và trong cái vùng vỏ não đó là nó có cái vùng chất trắng và chất xám. Thì ở những cái người trẻ đó thì cái chất trắng nó nhiều hơn, nhưng mà dần dần đó thì những cái chất trắng này nó cũng biến thành chất xám. Okay, so here we see it again without the covering portions, and you see that it is separated by the corpus callosum. Corpus callosum, I'm not sure whether this one is actually corpus callosum, but it is separated into two halves, so-called hemisphere. Và đây là cái hình của cái bộ não sau khi mà mình đã lấy ra cái lớp vỏ sò bên ngoài rồi đó, thì cái vùng này cái não của mình ấy, nó chia ra hai vùng gọi là hai nửa bán cầu não. The two hemispheres are connected by corpus callosum, which allows their mutual connection. Và ở giữa hai cái bán cầu này đó thì nó có một cái gọi là cái trụ đó, và cái trụ não đó, và nó bảo đảm cho cái sự thông thương giữa hai cái bán cầu này. Now, these are parts of the brain that have been found to be important for certain mental abilities. Now, how did they found it? How is that found? Well, if someone had damaged their forebrain, then they had troubles with judgment, speech, movement, and so on. If someone had damaged their parietal lobe, then they had problems with sensation, reading, and so on. If someone had damaged their temporal lobe, they had problems with language, behavior, memory, hearing. So these conclusions are based on damaged parts of brain of different people, so-called lesions, L-E-S-I-O-N. That's the fancy word for damage. And when we live, when we use our mind, these parts are essential. They're very important in that brain. Maybe a very interesting case, however, is the cerebellum, which is the white striped bulk here at the bottom. There was a woman who did not have a cerebellum, and still she could live. But it seems that all the other parts of the brain are essential for survival. Ở đây thì các nhà khoa học người ta đã định vị ra được là một cái vùng của não là nó có nó điều khiển một cái số hoạt động của cơ thể, ví dụ như là bán cầu cái não phía trước, não phía sau và não phía dưới, thì mỗi cái vùng nó sẽ có những cái hoạt động khác nhau.
Mà làm sao để người ta biết như vậy? Bởi vì có những người khi mà họ bị tổn thương não, mà họ tổn thương cái vùng não trước, thì họ ảnh hưởng tới những cái suy nghĩ về mà mang tính chất logic, những cái sự phán đoán, hoặc là dùng cái cách dùng ngôn ngữ vân vân á, thì bị trở ngại. Hoặc là những người mà bị tổn thương cái não sau thì họ sẽ mất đi cái khả năng trong cái việc mà nhận thức, phân biệt trái phải, định hướng đó. Hoặc là họ mất đi cái khả năng về đọc hay là định hướng những cái hoạt động của cơ thể. Hoặc là những người mà họ mà bị ảnh hưởng tổn thương cái vùng não ở phía dưới thì nó ảnh hưởng tới ngôn ngữ, tới cách hành xử, tới trí nhớ hay là cái khả năng nghe vân vân. Thì chỉ trừ cái phần phía dưới mà gạch nó là cái cơ mà gạch ngang phía dưới đó, thì cái đó nó gọi là nó phụ trách cái phần là cân bằng của cơ thể. Thì nói chung là tất cả các cái bộ phận của não là điều rất là quan trọng trong cái việc là duy trì cái đời sống của một con người. So this is to show you how the brain is dependent on blood and how it is dangerous, because if the blood supply gets stuck somewhere, you may lose your health, your mental health, and you may also die. Tiếp theo đó là Ngài sẽ cho quý vị xem cái bộ óc của mình á, là nó hoạt động, nó sống mà dựa trên các cái mạch máu rất là quan trọng. Nó như thế nào để chúng ta thấy rằng là nếu như mà chỉ cần cái mạch máu của mình nó bị tắc cái chỗ nào đó đó, thì mình có thể là mất đi cái hoạt động của não, nó mất đi cái khả năng kiểm soát, và thậm chí đó là mình có thể bị chết nếu máu nó không có đưa lên não được. And we continue to some of the parts of the brain that are considered essential. So we see there amygdaloid bodies. There are two amygdaloid bodies. The hypothalamus, which we already spoke about. Thalamus, that's this red thing that's sitting on the hypothalamus. And the cerebellum. Cerebellum is this striped thing, this large thing over there at the back. Ở đây đó thì cái vùng trên não đó thì có mấy cái vùng, hồi nãy mình nói có 3 vùng rồi đó, tức là vùng dưới đôi, rồi là tuyến tùng và tuyến tùng và tuyến yên, và bây giờ có thêm một cái nữa gọi là hạch hành nhân. And hypothalamus helps in maintaining homeostasis, which means that there is kind of like balance. I think it's balance of temperature and moods. Cái vùng mà từ dưới đôi đó thì nó là chuyên kiểm soát cái sự cân bằng của cơ thể, và cái sự mà mình có thể là mình điều tiết khi mà có cái sự thay đổi về nhiệt độ. And the pituitary gland is attached to the hypothalamus, and it also secretes hormones. But we already talked about that. There's this little ball on the string. Let me see. What is that? The small Pituitary gland. P-I-T-U-A-T. No, U-I-T. P-I-T. U-I-T-A-R-Y. That place. Gọi là tuyến. Let me check. P-I-T-U-I-T-A-R-Y. Sorry for that. Cái đó gọi là vùng đồi. Vùng đồi là tuyến yên. Nói chung rất là
cái đó gọi là tuyến, xin lỗi, nó không phải tuyến yên, là cái nào mà bên trong. Còn cái tên của cái vùng đó đó sẽ là đôi thì tuyến vùng. I couldn't see the name of that one. Can you type out this that word Bhante? Yes, I think it's written here. Pituitary gland. It's by the left side of the picture. Pituitary. The last one. Pituitary. Yes, because I didn't know this word. Pituitary. Pituitary là tiếng Yên. Yeah. Như vậy tiếng Yên là nó cái hồi nãy tiếng Yên là nó cái vùng cái mà cái giống như là cái viên bi ha, nó nằm phía dưới phía sau cung dưới này, gọi là tiếng Yên. We talked about pituitary gland when I explained the endocrine system. I explained that hormones are also produced by three parts of the brain: pituitary gland, pineal gland, and the hypothalamus. Thì cái tiếng Yên này thì hồi nãy đã được nhắc đến là có ba cái vùng ở trên não mà nó tiết ra cái chất hormone đó, cái chất nội tiết đó, đó là tiếng Yên, tiếng Tùng và tiếng dưới đồi. Pineal gland produces the hormone serotonin, which affects wake sleep patterns and seasonal functions. Seasonal functions apparently relates to reproductory functions. Pineal gland secretes serotonin. So serotonin is an important chemical and also a neurotransmitter in the human body. It is believed to help regulate mood and social behavior, appetite, digestion, sleep, memory, and sexual desire. Cái đôi thì tuyến tùng là nó giúp cho điều chỉnh giấc ngủ và nó tạo ra cái chất serotonin là nó giúp cho rất là quan trọng, giúp cho mình điều tiết được cái tâm trạng, hành động và ngay cả khẩu vị trong ăn uống. Nó cũng có thể tăng trí nhớ hay là nhu cầu sinh lý. Do you know that there are subtitles? If you turn on subtitles on your device, then you can see exactly what I say, and I think it's pretty accurate in the spelling. So if I say many things, you can just read the subtitles and translate what is there. Subtitle automatic? Yes. Because I switch off at the beginning, and so yes, they're disturbing when it's in Vietnamese, but I think when I say something in English, they may help you translate. Yes. Okay. Yes. So then we are looking at the coronal cross section. So that means, well, we are just looking at the head cut off. You basically look at how the cerebral cortex looks like if you cut off the top part. And you can see the corpus callosum that connects. This is this little horseshoe-like formation, white, little U-like U-letter like connection you see there in the center. So that's called corpus callosum. Cái hình này đó là cái hình mà cái vỏ não, cái não của mình mà nếu như mình cắt ngang phía trên cái chóp á, thì cứ ngang cái não như vậy đó, thì mình sẽ thấy là cái não này nó chia ra là hai phần, gọi là hai cái bán cầu đại não, và có một cái vòng tròn ở giữa màu trắng, nó hình giống như chữ U đó, thì cái này gọi là trụ não đó, nó nối liền giữa hai cái phần này. If you wonder what could be the consistency of the brain, then it's like jelly, like a jello. Like what, Bhante? Jello, Jello.
jello. Do you know jelly? It's the thing that people eat, jelly. Yes, jelly, yes. Là cái chất nó đó, nó giống như là cái mình gọi là cái xương xa mà mình ăn đó, nó cái chất dẻo dẻo á. So now we are looking at the gray matter that surrounds the cerebrum, the cerebral cortex. Yes. Đây là cái vùng ở vỏ não. So now these are the neurons that you can find in the gray matter. Đây là các cái neuron thần kinh. So there will be a few links for the pictures that I shared with you. And now comes a video. So this video will show you how vision works. So it will show you how vision comes through the eyes into the occipital lobe, which is the back part of the brain. What you see first needs to reach the back part of the brain. There in the back part of the brain, it will be processed into some image, and then that image will be tweaked so that you see it the way how it actually happens in front of you. Cái video tiếp theo đó là sẽ cho mình thấy là cái hoạt động của thị giác. Làm sao đó là khi mà mình có một cái vật mà nó tới, nó xuất hiện trước mắt á, thì đầu tiên nó xuất hiện vào cái vùng sau của não, rồi xong nó cứ đi vào cái vùng giữa đó thì nó được xoay lại, mà nó được tố sáng lên đó, để cho mình thấy rằng là đó là hoạt động của các cái neuron thần kinh. Nó bắt được các cái hình ảnh và nó xử lý làm sao đó là để mình không những là thấy được cái hình ảnh rồi, mà mình còn nhận ra được á, hình ảnh đó là hình ảnh của ai, là cái gì. Then that moves into the prefrontal cortex, and through the prefrontal cortex you then can decide whether you will talk to that person or not, or whether you like that person, and so on. Và sau đó cái thông tin nó đưa tới cái phần vỏ não trước, để cho mình đưa ra cái quyết định là mình có thích người đó hay không, mình có nói chuyện với người đó hay không. Now what we see is the connection between neurons. So neurons are connected. They're sometimes large cells, but one neuron cannot do everything. There are many neurons, and they're connected, and they share information of the signal through chemicals and also through electric signals. So that's why we call them electrochemical signals, electrochemical connections. And what you see now is a synapse. Synapse is a place where two different neurons meet and exchange the information that they're carrying. Và ở đây đó là mình thấy rằng là để mà các cái hoạt động, các cái hoạt động mà thần kinh nó xảy ra đó là không phải chỉ có một cái neuron mà hoạt động đâu. Một cái neuron nó không thể làm được gì nhiều, nhưng mà các neuron nó có cái sự kết hợp với nhau bằng cách đó là nó truyền tải các cái thông tin bằng hai con đường. Thứ nhất là bằng hóa học, các cái chất hóa học, và bằng thứ hai là nó gửi những cái tín hiệu bằng điện. Cho nên người ta hay dùng cái từ chung gọi là những cái phản ứng hoặc là những cái hoạt động điện hóa. Và những cái hoạt động này, các cái neuron đó, nó liên tục nó truyền những cái chất hóa học và những cái ký hiệu bằng điện như vậy, và nó truyền cái thông tin.
và để cho toàn bộ cái hệ thần kinh này đó nó đưa tới, nó xử lý cái thông tin và nó có thể đưa ra những cái kết quả trong cái sự nhận thức. Okay, so now we will look at the cái sự mà trao truyền thông tin giữa các neuron thần kinh đó, đây là nó từ cái neuron này vượt qua cái neuron kia đó, là đưa những cái hóa chất glutamic acid là truyền từ cái neuron này qua cái neuron kia. Và nó có luôn cả một cái súng điện nữa. And this is how it looks in the reality if you look at the brain under a microscope. Và cái hình ảnh này á, là hình ảnh thật á, mà hoạt động của bộ não, của các neuron thần kinh khi mà nhìn dưới kính hiển vi. So you can look at the video again from this link. I'm sending it to you in the chat box. Và quý vị muốn xem á, vào lại những cái video này thì quý vị vào trong cái phần chat box, có cái đường link ở đó. And finally, this is the network of nerves throughout the body. Và cuối cùng là hệ thần kinh mà gồm có các cái dây thần kinh đi khắp cả cơ thể. So this was human body in brief. Và đây là toàn bộ mô tả toàn bộ hoạt động của cơ thể một cách vắn tắt.